mới khui cái đọp luôn. Đây là cái máy hàng mini 200A đến từ vị trí nhà Hukan nha anh chị em. Mới test 2 que mà thấy nó cũng ổn lắm, nó bắt lửa với ngấu rất là ok. Nhưng mà có cái là cây kìm hàng nó không có được xịn lắm nha, đưa que vô kẹp nó còn hơi lỏng lẻo, tại cái ngàm này nè nó không có được phẳng á, thì cái này chấp nhận được. Đây khi mua cái này thì mình sẽ có cái gì, sẽ có được 5 cây que mà nãy hàng 2 cây nó dính vô đó rồi, một cặp bao tay chống xui ở đây đó là mình đụng nó phỏng á, còn này có chống cháy không thì không biết, thấy nó dày dặn nè. Một cái hộp nhựa với một cái kính hàng. Với chia sẻ của anh chị em mình luôn, để hàng mà nó không có bị đau mắt đó là mình đeo kính, mà đừng có để cho cái khối hàng của mình đó nó bay vào cái con mắt thì nó tối là nó sốn lắm nha. Còn đây là cái mối hàng nghiệp dư đến từ Tài, nghiệp dư nha chứ không phải họ hàng nha, mà hàng đơn gì nè, mà nó lại là kẽm nữa. Bây giờ mình sẽ thử một miếng khác coi nó làm sao nha.